chào anh em đã đến với video tiếp theo của NDC Vlog. Thì hôm nay mình sẽ thực hiện đó là làm một bát mì tôm siêu cay anh em, rất chi là nhiều ớt luôn. Mình muốn thử xem là mình ăn ớt giỏi như thế nào, anh em đừng trầm trồ khi mình ăn ớt nha. Hôm nay mình sẽ chơi lớn thật đấy anh em, mình ăn ớt kinh khủng lắm anh em không thể tưởng tượng đâu. Thì bây giờ mình sẽ đi chuẩn bị những thứ để có thể làm được món mì tôm siêu cay anh em cùng theo mình nhé. Mình đã chuẩn bị xong hết rồi nha anh em nhé. Thì đầu tiên mà muốn làm món này thì chúng ta phải cần một cái bát phải thật chi là to. Thứ hai là phải có ớt thì mình có rất chi nhiều ớt tươi này, ớt bột này, ớt siêu cay của Hàn Quốc này. Anh em nhìn anh em đã thấy ớt này biết là bát mì tôm này sẽ cay tới cỡ nào đấy. Và một cái nữa chúng ta không thể thiếu được đó chính là mì tôm. Đấy, mì tôm này một gói thôi nha, không có điều kiện thì có một gói thôi. Thì bây giờ mình sẽ bắt tay vào thực hiện thôi anh em. Wow, mình vừa mới đổ nước xong rồi anh em nhé. Bây giờ chỉ ngửi thôi cũng đã thấy cay rồi. Chờ một chút nữa sẽ mì tôm sẽ chín anh em. Ngửi thôi đã thấy cay thật rồi đấy anh em. Anh em thấy thế này, mì tôm này toàn ớt nữa. Bây giờ thì mình sẽ ăn mì tôm. Đây, cần một đôi nữa để ăn hết một gói mì tôm này.
Mì tôm thì mình ăn nhiều rồi nhưng mà hôm nay mình mới được thưởng thức quả mì tôm ớt. Mùi nó hấp dẫn làm sao. Anh em cùng thưởng thức với mình em nhé. Wow, toàn ớt dính vào mì tôm rồi. Ăn ớt này. Toát mồ hôi rồi em, cay quá. Nhưng mà mình với mình như này nó cũng chưa đủ độ vậy em. Uống nước mà nó phê vãi nhỉ, vừa cay vãi vãi luôn. Em thì cũng là uống nước mới ngon. Toát nhiều mùi nhưng mà ăn cái này ngon thật. Anh em thử ăn đi nhá, về cái thử ăn làm một hôm ăn biết trải nghiệm cuộc sống. Ngon vãi chưởng luôn anh em ạ. Ăn quá đã luôn. Ăn mì tôm mà mỗi tội là không có tôm đâu. Mình sẽ ăn hết cho anh em thấy mình ăn cay kinh khủng như nào luôn. Ăn hết mì tôm anh em, mình sẽ uống hết luôn cả nước anh em.
hơi bỏng. Cay quá sợ anh ạ, nhưng mà mình sợ quá đấy. Ôi mùi cay. Mình vừa mới ăn xong bát mì siêu cay cấp độ 100 anh em nhé. Anh em nhìn này, mồ hôi ướt nhễ nhại này, nhìn mồm mới sưng hết này. Thôi mình kết thúc video ở đây nhá. Nếu anh em mà thấy hay thì nhớ like và đăng ký kênh để ủng hộ mình có động lực ra các video hay hơn anh em nhé.